mình ăn bò nướng lá lốt nha mọi người, bò nướng lá lốt với cá lóc đồng nướng với măng tre. Mình ăn kèm nước mắm Thái Lan nha mọi người, nước mắm Thái Lan, mắm Thái Lan á mọi người. Đây mình bỏ qua đường với bột ngọt vô rồi mình chế một chút xíu ra đặng mình chấm nha mọi người. Mắm Thái Lan này thì chị ăn không? Đây cháu dễ ăn mọi người. Mọi người ăn cùng mình nha, đây là bò nướng lá lốt nha mọi người. Măng chút nữa rồi, măng chút. Cá lóc đồng nướng nha mọi người. Cá nhỏ được chứ nó có trứng. Mùa mưa này cá nhỏ nhỏ chứ có trứng hết rồi mọi người.
cá lóc đồng nó ngọt, nó ngọt nó ngon. Này đậu phộng mình gắt lên nha mọi người. Mình nhận từ từ sau mọi người.